các ông chồng nhớ nhé, đàn ông hơn nhau ở sự nghiệp và cách lo cho gia đình, chứ không phải hơn thua nhau mấy ly rượu, ly bia trên bàn nhậu. Ra ngoài uống khỏe đến mấy mà về nhà vợ con vẫn khổ thì cũng chẳng có gì đáng tự hào. Người ta không cười một người nhậu kém, mà người ta chỉ cười người uống cho đã rồi để vợ con ở nhà phải lo lắng. Đàn ông bản lĩnh không nằm ở tửu lượng bao nhiêu, mà nằm ở chỗ biết dừng đúng lúc để còn no cho gia đình. Uống ít một chút không ai coi thường, nhưng để vợ con phải thấp thỏm chờ cửa mỗi tối thì mới thật sự đáng suy nghĩ. Đàn ông đi làm kiếm tiền về đưa cho vợ giữ cũng đâu có gì đáng xấu hổ. Ngược lại, đó còn là sự tin tưởng và trách nhiệm với gia đình. Đàn ông bản lĩnh là người kiếm được tiền, giữ được gia đình và biết điểm dừng đúng lúc. Các bà thấy tôi nói vậy có đúng không ạ? Mời bánh ngọt.